rồi luôn. Tao chuẩn cay á. Nào nước xài ngay nha mày thấy. Cho anh thấy hả? Nó gói ăn Đây. đi. Gì nó là bà này. Là bà ghê. Có cái nó không có rẻ. Chấm lên á. Chấm nhưng mà chấm nhưng mà lại cái gì? Dạ. À, cho mấy cho nó mau quay nữa. À, cái chỗ tôi nó khơi nhảy. Cho con cho con. Đưa chưa? Này kia con mua cái này. Nó chỉ đỡ bay lại có lại. Nó đỡ con này. Mà. Ok. Đá nhá. Đặt cô vô nè. Đưa cho lót đây là ha. Đặt đi rồi. Đặt là ngố nè. Má quả bùi bì nó cũng đi bầy buôn quả cho nó sạch nè nè đặt video á sổ hả nó á rồi nó đặt tôi có bị lơ đặt tôi có ok đảo đi sạch tí chứ nè Bình chân là Yên bạn á bạn là ngô đó hút môi chăm môi thế đăng dung cái này ông mà đọc không đó đây là con này môi cũng sẽ ngon đấy tôi nữa cho ba mình tịt chú cho con bay rồi không này cho con này cho con đi cột luôn con phải đi đâu nó con á hả sai đập to anh nói sai nữa ông hai nhau hả anh nhìn rồi anh nhìn lên nó luôn đấy ở liền chứ con bà chân ca tới kia đó phải nhớ muối bye bye. Bye bye.